tìm một trái tim, hỡi trái tim yêu này về đâu? Đi tìm những năm tháng, những phút đam mê trong tình yêu. Hỡi mắt này yêu kiều, hỡi tóc mai trong chiều nắng, có biết ta mong chờ mãi dẫu từng ngày phôi phai. The United Nations Development Program says the world is facing a water crisis. It says each year more than 2 million children die from diseases caused by unclean water. Most of these deaths are from diarrhea and other sicknesses caused by unclean water polluted by human waste. The warning is in this year's Human Development Report, released by the UN agency on November 9th. Kevin Watkins is the lead writer and head of the Human Development Report Office. He says these deaths could be prevented with clean water and toilets. The report also finds that almost half the people in developing countries suffer from health problems due to unclean water and lack of waste removal systems. Mr. Watkins says the crisis in healthcare also reduces economic growth in many developing nations. The report says more than 1,000 million people in the world do not have clean water and sanitation. The Human Development Report proposes a 3-part action plan to help solve the crisis. First, Mr. Watkins says that governments need to take action to make water a human right. He says national legislation is needed that provides citizens with the right to 20 liters of water a day. Second, the action plan calls on each nation to spend more on water and sanitation. It proposes that each nation spend at least 1% of the value of all the goods and services the country produces. Third, the plan calls for increased international aid. This would require an additional $4,000 million a year, or 2 times as much international aid, in the next 10 years. Mr. Watkins says the world is not running out of water. The crisis is not because of scarcity. He says there is about the same amount of water in the world every year. The real problem, he says, is the governance of water. Governments need to think of water as a limited, valuable resource. The report also urges governments to consider fairness, equality, and social justice when supervising water. Mr. Watkins says the poorest people and those with limited land rights are the first to lose their ability to get water. Tìm một trái tim, hỡi trái tim yêu này về đâu? Đi tìm những năm tháng, những phút đam mê trong tình yêu. Hỡi mắt này yêu kiều, hỡi tóc mai trong chiều nắng, có biết ta mong chờ mãi
Dù từng ngày phôi phai. Có trái tim tình si, vẫn nhớ thương người đi. Có trái tim tình si, mãi vẫn vương như khi. Hỡi trái tim tình si, hãy cố quên sầu đi. Hỡi trái tim tình si, chớ nói câu biệt ly. Ta đi tìm một trái tim, hỡi trái tim yêu này về đâu rồi? Ta đi tìm những năm tháng, những phút đam mê trong tình yêu. Hỡi mắt này yêu kiều, hỡi tóc mai trong chiều nắng. Có biết ta mong chờ mãi, dù từng ngày phôi phai. Có trái tim tình si, vẫn nhớ thương người đi. Có trái tim tình si, mãi vẫn vương như khi. Hỡi trái tim tình si, hãy cố quên sầu đi. Hỡi trái tim tình si, chớ nói câu biệt ly. Trái tim, hỡi trái tim yêu này về đâu rồi? Ta đi tìm những năm tháng, những phút đam mê trong tình yêu. Hỡi mắt này yêu kiều, hỡi tóc mai trong chiều nắng. Có biết ta mong chờ mãi, dù từng ngày phôi phai.